nhung xóa xóa nhung sập cũng lại như là cái bộ Nah, ông linh itu pakai juga. Ngomong Không. Buồn này. Đấy em tất kiến nha Linh. Ơi, thật tê. Hướng hả? Nhanh thế đây nha. Vậy đây mà thôi. Vậy đây. Giúp buộc nó có kệ cái miệng. Cái này các bạn chẳng tinh thần má mua mai chết
hôm nay thì mới băng mỹ nữa, người cái băng mỹ nữa.